Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi vào trong tiên cổ, Thạch Hạo đã chính thức đột phá và bước vào cánh cửa thần cấp với sức mạnh gia tăng mạnh mẽ. Tiếp theo, sang tập 160 tuần này, mở đầu tập phim, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh Thạch Hạo đang cầm trên tay cái đầu của sinh linh yêu long đạo môn. Nhìn nó, Thạch Hạo vừa ngâm mình trong nước vừa thích thú, chuyện này cũng là do con sinh linh tự chuốc lấy mà thôi. Dám chọc giận Thạch Hạo, kết quả nó bị Thạch Hạo ném vào trong lò luyện thuốc và nấu chín. Ngâm mình trong hồ nước, Thạch Hạo vô cùng sảng khoái. Đến khi nồi canh kia chín, Thạch Hạo nhanh chân đi tới và cầm lấy từng miếng thịt yêu long ăn một cách ngon lành. Cũng trong lúc đó, ở tại phương xa, bất chợt xuất hiện một làn khói đen đang đuổi theo thiếu nữ có thân hình tuyệt đẹp. Lúc này, tình cảnh của nàng là cực kỳ nguy hiểm, nếu như để làn khói đen kia cuốn lấy, nguy cơ bỏ mạng của nàng sẽ là rất cao. Ở phía xa nhìn kỹ lại, Thạch Hạo nhận ra người này chính là Hồng Hoàng, một người bạn cũ ở dưới hạ giới của mình. Bởi vậy, thân thể khẽ động, một luồng ánh sáng vàng tỏa ra hư ảnh của Thạch Hạo hóa khổng lồ cũng liền xuất hiện. Đúng vào lúc làn khói đen kia chuẩn bị chạm tới người Hồng Hoàng thì Thạch Hạo tới. Ngay lập tức, dùng khí tức của mình, anh ấy liền đánh tan làn khói đen kia đi. Thấy thế, Hồng Hoàng giật nảy mình, còn Thạch Hạo nhìn nữ nhân kia, anh ấy liền chọc ghẹo nàng một chút. Nghe thấy âm thanh này, Hồng Hoàng liền nhận ra đây là Thạch Hạo. Bởi vậy, nàng kinh ngạc thốt lên đến không nói thành lời. Bên cạnh, hư ảnh Thạch Hạo đã ngay lập tức ra dấu cho nàng biết đây là chuyện bí mật. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Người đang truy kích ở đằng sau kia là Minh tộc phải không?" "Đúng vậy, bọn họ đã cướp của ta một cây thánh dược rồi còn truy sát ta nữa." "Thế thì tốt quá, ta đang tìm bọn họ, lát nữa ta mời cô ăn thịt quỷ." Dứt lời, Thạch Hạo liền hóa nhỏ, thân hình lại trở về như ban đầu, đứng bên cạnh Hồng Hoàng. Thấy thế, nữ nhân kia sợ hãi, lắp bắp nói: "Ngươi ăn thịt quỷ, ngươi là người hay là ma thế hả?" Nói xong, nàng đưa ngón tay mềm mại của mình lên chọc nhẹ vào má Thạch Hạo. Chứng kiến hành động này, Thạch Hạo giật mình, còn Hồng Hoàng, cô cũng nhanh chóng rút tay lại, vẻ mặt thập phần kinh ngạc. Thế nhưng, đang trong lúc hai người trò chuyện thì bất chợt từ phương xa xuất hiện một đoàn hỏa diễm màu đen quỷ dị đánh tới. Đối diện với nó, Thạch Hạo thân thể khẽ động, anh ấy cũng liền trực tiếp nghênh kháng là một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Ngay sau đó, hỏa diễm màu đen theo dư chấn lan ra cũng bắn ra tung tóe, kình phong lan ra khiến Hồng Hoàng bên cạnh cũng cảm thấy khó thở. Thế nhưng, Thạch Hạo thì vẫn chưa dừng lại, đánh ra một đòn này, anh ấy liền phóng lên không trung, chiến kích trong tay xuất hiện. Vung chiến kích lên, Thạch Hạo liền một bổ đập tan làn khói đen kia. Sau đó, anh ấy lẳng lặng đứng giữa trời, tựa như một vị ma thần đầy mạnh mẽ. Thấy vậy, đám người Minh Thổ mau chóng về bẩm báo. Rất nhanh, ở gần đó, một hư ảnh một tên thiếu niên của Minh Thổ ngồi trên tọa kỵ xuất hiện. Thì ra, tên này chính là Hắc Ám Thần Tử, một tên sơ đại cực kỳ mạnh mẽ. Ngay lập tức, hắn ta liền ra lệnh cho người của Minh Thổ đến truy bắt Thạch Hạo. Nhận lệnh, đám người kia rất nhanh đã tới hỏng bắt lấy Thạch Hạo. Đáng tiếc, bọn họ tới đâu cũng đều bị lấy mạng đến đó. Cứ thế, toàn bộ đám người muốn đến vây bắt Thạch Hạo đều bỏ mạng. Sau đó, Thạch Hạo còn lấy lại được thánh dược cho Hồng Hoàng. Tới đây, Hồng Hoàng chợt nhớ lại tại sao đám người kia lại muốn truy sát mình. Điều này có thể vì đám người kia muốn diệt khẩu. Nghĩ đến chuyện này, Thạch Hạo cùng Hồng Hoàng cũng mau chóng tới đó, nơi vườn thuốc mà Hồng Hoàng lấy được thánh dược ở đó. Cũng trong lúc đó, ở tại mảnh đất đầy quỷ dị, cái tên Hắc Ám Thần Tử ngồi trên tọa kỵ biết được chuyện này thì vô cùng tức giận. Nhất thời, trên gương mặt của hắn hiện lên một vẻ nhanh ác, dường như hắn biết Thạch Hạo đã tới vườn thuốc kia và phát hiện ra bí mật. Cũng trong lúc đó, ở tại vườn thuốc, nơi chỉ có mặt trời đỏ như máu mà không có ánh sáng, bất chợt xuất hiện hai bóng hình. Hai người này dường như là người của Chu Tước tộc. Thế nhưng, bọn họ ở đây thăm dò đã lâu, thế nhưng cũng không phát hiện ra điều gì. Còn Thạch Hạo cùng Hồng Hoàng, không lâu sau, hai người đã tới được vườn thuốc. Ngay lập tức, trước mắt họ liền hiện lên hư ảnh một con rùa. Trên mai của nó, bất chợt xuất hiện một cô gái. Nhìn kỹ lại, Thạch Hạo mới thấy đây chỉ là ảo cảnh, chân chính tạo ra nó lại là một cây dược liệu. Bởi vậy, Thạch Hạo cũng liền tới đó để đoạt lấy. Thế nhưng bất chợt pháp trận nơi này lại khai mở, suýt nữa Thạch Hạo đã gặp nguy hiểm. Chính vì điều này, Thạch Hạo đã phải chia tay Hồng Hoàng và trở lại cửa ra để tìm Đả Thân Thạch cùng Hoàng Điệp giúp đỡ. Liệu rằng tập 160 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo!